Hi, hello, xin chào các bạn. Mình là Trọng Nhân Fit đây. Đây, hôm nay mình mới nhận được một cái laptop HP. Cái mã máy là HP15EG0542TU. Cái dòng này là i3 thế hệ 11. Tình trạng hiện tại là bị hư bàn phím. Bây giờ mình sẽ tiến hành thay bàn phím này và mình quay lại hướng dẫn cho các bạn cách thay thế bàn phím của laptop HP15EG này như thế nào. Rồi, mời các bạn đón xem. Vô. Bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy ra. Đây có hai con tem, còn nguyên tem luôn các bạn. Máy này là chưa có bung luôn đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo tem ra. Dưới đây có con ốc nha các bạn. Rồi mình tháo ốc ra nha. Tương tự bên đây cũng vậy. Mình sẽ tháo cái đế cao su này ra xem có ốc dưới đây không. Khả năng là có rồi đó. Hai con hai bên. Cái thanh này không biết có không. Tháo thử xem nào. Có luôn nha các bạn. Cũng hai con hai bên. Tháo ốc. Bây giờ mình sẽ tiến hành tách mặt đê ra. Do cái này của khách nó bị hở sẵn nè. Bây giờ mình lấy mặt đê ra rồi. Bây giờ mình sẽ tháo pin ra. Bây giờ mình sẽ lấy cục pin ra trước. Cái thẻ M2 của khách mình mở hay không mở gì cũng được. Giờ bàn phím hư. Giờ mình sẽ mở cáp bàn phím ra trước nè. Đây bàn phím mới nha các bạn. Giờ mình sẽ lấy bàn phím mới mình gắn vô thử coi phím mới này test ok chưa. Mình hãy thay thế vào. Mình gắn phím mới vào. Mình sẽ dùng cái USB boot này của mình vào Windows Mini để mình kiểm tra phím. Sau đó mình tiến hành cấp nguồn. Bây giờ mình sẽ chọn boot USB của mình. Bây giờ mình sẽ mở phần mềm test bàn phím. Mình sẽ vuốt bàn phím kiểm tra nha các bạn. Vậy bàn phím là nhận đủ tất cả các phím nha các bạn. Vậy bàn phím mới này ok 100% nha. Rồi bây giờ sẽ tiến hành tắt máy. Sẽ rút nguồn ra, rút USB boot mình ra. Tháo cáp ra. Đối bàn phím này và bàn phím âm nha các bạn. Giống như những dòng máy khác. Giờ mình muốn thay bàn phím thì bắt buộc mình phải tháo toàn bộ cái mainboard này ra. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo nha. Giờ mình tháo cái bát bản lề này trước đi. Mình tháo wifi luôn. Tháo dây cáp anten wifi thì mình phải tháo luôn cái bo này rồi. Cáp màn hình mình tháo luôn nha. Tiếp đó ốc là mình tháo luôn. Rồi sau đó mình bẻ cái bát màn hình này lên nè. Mình sẽ lấy nguyên cái cụm này ra. Ok nhé các bạn. Mặt màn hình mình sẽ để sang một bên. Bây giờ bắt buộc mình sẽ tháo nguyên cái mainboard này ra. Lấy cái jack nguồn lên luôn. Mình tháo cái bo USB bên đây trước luôn nha. Chỗ này là con ốc đen ngắn nha các bạn, nhỏ. Các bạn để ý nha. Cái chân này mình cũng phải tháo luôn. Này hai con ốc màu trắng, các bạn nhớ nha. Trắng nó dài hơn con ốc đen. Tiếp đến giờ mình tháo cái quạt nè. Những con cáp này mình tháo luôn, đây cáp chuột nè. Đây dắt lo nè. Tháo cái dắt lo ra luôn. Bụi quá. Vệ sinh luôn. Ok. Mình tháo quạt ra luôn đi.
Tiến hành mình sẽ tháo ốc men. Bạn để ý nha, đây một con, ở đây hai con, đây con nữa ba con, đây con nữa bốn con. Có làm dấu của các bạn cái hình mũi tên nè, rất là nhỏ. Bây giờ mình sẽ nhắm nhẹ cái men lên coi còn ốc nào không. Ok, về hết ốc rồi nhé anh em. Đây, bụi quá, vệ sinh luôn. Bây giờ mình sẽ mở cái miếng keo cách điện này ra. Những chân nhựa này mình sẽ cắt bỏ đi hết. Các bạn cắt hoặc là các bạn mài sao cũng được, cho đứt ngang cái chân nhựa này là được. Và chừa nhựa là chúng ta sẽ hàn lại. Sau khi mình đã cắt những cái chân nhựa mặt nhôm rồi, giờ mình sẽ tiến hành lấy cái mặt nhôm này lên. Tiếp tục sau mặt nhôm. Rồi đây nó còn cắt cái chân nhựa của bàn phím này các bạn. Đó, giờ mình sẽ tiếp tục mình cắt những cái chân nhựa của cái bàn phím này y chang như cái chân nhựa của cái mặt nhôm phía trên này. Sau khi mình đã cắt những cái chân nhựa bằng phím rồi, giờ mình sẽ dỡ bàn phím này lên. Nó hơi cứng là do các chân nhựa nó còn dính thôi các bạn cứ dỡ lên. Vậy là xong, mình đã lấy bàn phím ra rồi. Bây giờ mình sẽ cho cái bàn phím mới vào nhé các bạn, cho vào đúng vị trí. Rồi mình dùng tay mình ấn nhẹ cho nó vào các ngàm hết nha. Giờ mình sẽ kiểm tra cái bàn phím là vào đúng vị trí hết không. Ok, đúng vị trí hết nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành dùng cái mũi hàn, mình sẽ hàn lại những cái chân nhựa. Những cái chân nhựa bàn phím mình đã hàn hết rồi, xong nhé các bạn. Giờ mình sẽ tiến hành mình cho cái mặt nhôm này vào đúng vị trí. Canh đúng rồi chúng ta ấn xuống nha các bạn, ấn xuống để cho nó vào chắc cái ngàm ở chân nhựa lại. Rồi tiếp tục mình cũng hàn lại những cái chân nhựa lại luôn. Bàn phím của các bạn gõ cứng hay không, có bị phập phìu hay không thì quan trọng là do cái người thợ hàn cái chân nhựa này nè có cứng hay không đó. Cái lo này mình sẽ gắn lại vào đúng vị trí lại. Bắt ốc cố định lại luôn. Ok, bây giờ mình sẽ kiểm tra cái bàn phím này có ok chưa. Các bạn giờ nè, dầm xéo rồi ha, phím nút nổ đều hết, vậy là ok nha các bạn. Nổ đều là cái thứ nhất, là mỹ quan nhìn đẹp là ok rồi đó. Cái quan trọng giờ chúng ta gõ bàn phím nó bị phập phìu không, gõ bên đây mà có thụng bên đây không. Ok nha các bạn, chắc các bạn đừng gõ để thụng là do chúng ta hàn những cái nhựa này không được chắc á. Rồi chúng ta gõ ở đây thì sẽ thụng ra đây thì nó có lâu ngày nó chạm vô men chúng ta là bị ảnh hưởng, nó dễ hư lắm. Mình dán lại miếng cách điện như ban đầu, sau đó mình cho cái men bo vào, cho cái cổng audio này, miếng USB nào vào trước nè. Vào đúng vị trí rồi, gắn dắt nguồn lại luôn. Xong, sẵn gắn dắt lại luôn. Bây giờ mình sẽ bắt ốc men lại nhé các bạn. Rồi, đây nãy một con nè, đây hai con nè, ba con nè, bốn con nè, đây nãy con, năm con. Đây là cáp chuột, gắn cáp chuột lại luôn. Cáp bàn phím gắn vô luôn để đúng vị trí rồi chúng ta phá ngàm lại. Mình sẽ gắn cái quạt vào, mình gắn cái dắt trước nha, gắn dắt quạt vào rồi xong, để quạt vào đúng vị trí, bắt ốc lại. Bây giờ mình sẽ gắn cái cụm màn hình vào, mình cho cái cụm main này vào đúng vị trí. Cáp anten wifi thì nãy nó đi đường này thì mình gắn lại như vậy, gắn cáp luôn nha các bạn. Mình sẽ hạ cái bát bản lề này xuống vào đúng chân ốc, đây cáp màn hình nó vào đúng vị trí nha các bạn, rồi chúng ta phá ngàm lại. Cáp nằm xuống dưới đây, đây bắt ốc lại.
Tiếp đến mình gắn cái bo USB này vào. Ở đây nãy 3 con ốc thì mình gắn lại 3 con ốc. Mình gắn cáp lại nha các bạn. Để cho đúng vị trí rồi chúng ta phá em lại. Cái miếng này của khách mình cũng gắn lại luôn. Nhưng chỗ này là 2 con ốc màu trắng thì mình gắn lại 2 con ốc màu trắng. Kế tiếp thì mình sẽ gắn lại cục pin. Đúng vị trí, đè xuống, bắt ốc lại. Bước cuối, bây giờ mình sẽ gắn cái mặt D này vào. Ấn vô nha. Xong. Bắt ốc lại. Dán miếng cao su lại của khách vào. Cái đây tương tự luôn. Dưới đây là 2 con ốc trắng, giờ mình sẽ gắn lại nha các bạn. Đây, con ốc màu trắng nhỏ. Xong. Tiếp tục bên đây. Xong nhé anh em. Bây giờ chỉ còn mở máy, test bàn phím lại một lần nữa. Sẽ alo cho khách và bàn giao cho khách. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn xem kênh của mình thấy hữu ích thì nhớ cho mình xin một like. Các bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh ủng hộ mình. Và các bạn đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Chúc các bạn thành công. Bye bye.